Trong các ghi chép cổ xưa của người Trung Hoa, ở hướng đông có một đất nước quân tử. Ở đó có một loài hoa sớm nở tối tàn, thể hiện cho khí phách của một dân tộc kiên cường. 안녕하세요, 저는 문이라고 합니다. Xin chào, mình là Nguyệt và hôm nay hãy cùng mình và Sang tìm hiểu về loài hoa của đất nước Hàn Quốc. 그럼 시작해볼까요? Hàn Quốc hay Thế Hàn民Quốc, Đại Hàn Dân Quốc là quốc gia nằm ở phía nam bán đảo Korea ở khu vực Đông Á. Và vì vị trí địa lý mà bán đảo này thường xuyên bị ảnh hưởng bởi hai nước láng giềng là Trung Hoa và Nhật Bản. Theo truyền thuyết thì Hoàng Ung Cheonwang, Hoan Nông Thiên Vương, con trai của Thiên Đế, đã giáng phàm từ thiên đình, dùng phép biến một con gấu cái thành một người đàn bà xinh đẹp, kết duyên với nàng và từ đó sinh ra một đứa bé, người mà sau này trở thành Thán Quân Quảng Com, đàn quân Vương Kiệm, vị vua đã thành lập ra nước Cổ Choson của Triều Tiên vào những năm 2333 trước công nguyên. Sau khi cổ Triều Tiên sụp đổ, bắt đầu từ thế kỷ thứ nhất, chính là thời kỳ Tam Quốc, Samguk Site, với ba nước Goguryeo, Gaololi, Baekje, Bách Tế và Sinla, Tân La. Đến tận năm 918, nước Gaoli, Goryeo mới thống nhất được toàn bán đảo thành một vương quốc và cái tên Goryeo, Gaoli cũng chính là nguồn gốc của tên gọi Korea trong tiếng Anh. Thời đại hoàng kim của lịch sử Korea chính là Joseon Site, thời đại Triều Tiên từ năm 1392, với những nhân vật kiệt xuất như Sejong Thế Quang, Sejong Đại Vương, vị vua đã phát minh ra bảng chữ cái Hangul để khẳng định được sự độc lập văn hóa trước Trung Hoa, hay Đô đốc Ý Sun Sin, Lý Thuấn Thần đã đánh bại hoàn toàn hạm đội hải quân xâm lược của Nhật Bản để trở thành một người anh hùng, một vị tướng quân vĩ đại nhất của toàn dân tộc. Trong thế kỷ 20, người Nhật lại một lần nữa quay trở lại xâm lược cho đến khi thất bại sau Thế chiến thứ hai. Ngày 15 tháng 8 năm 1945 được gọi là ngày quan phục Hwang Puk Choi, đánh dấu ngày toàn bán đảo Korea thoát khỏi ách thuộc địa của Nhật Bản. Sau cuộc nội chiến Korea trong chiến tranh lạnh, bán đảo này bị chia cắt thành hai miền Nam Bắc. Miền Nam được gọi là Đại Hàn Dân Quốc, có thủ đô là Seoul, và lập nên kỳ tích sông Hán dưới thời Tổng thống Park Chung-hee, trở thành một trong 4 con rồng châu Á có nền kinh tế và dân chủ phát triển hàng đầu tại châu lục này. Trên cả quốc kỳ và quốc huy của Hàn Quốc chính là biểu tượng Thái cực đồ Taeguk. Đây là một biểu tượng của triết lý âm dương trong văn hóa phương Đông, cho nên tụi mình sẽ nói về biểu tượng này trong series biểu tượng ma thuật nhé. Còn biểu tượng quốc gia thể hiện bản sắc văn hóa đặc trưng của đất nước Hàn Quốc chính là một bông hoa 5 cánh được gọi là hoa mùa cung, là quốc hoa chính thức của Hàn Quốc và được đặt trên quốc huy của nước này. Hoa mùa cung có tên khoa học là Hibiscus syriacus vì thật ra đây là một loài hoa dâm bụt có nguồn gốc từ Syria, nhưng lại được phân bố rất rộng rãi ở vùng Đông Á. Sự tích hoa mùa cung kể rằng ngày xưa ở một làng quê miền núi phía Bắc có một người phụ nữ rất xinh đẹp, lại biết viết chữ, hát hay. Dù nàng được rất nhiều người đàn ông giàu có quyền lực trong làng theo đuổi, nhưng nàng vẫn một lòng trung thủy, hết mực yêu thương và chăm sóc người chồng mù loà của mình. Trong số những gã theo đuổi nàng có tên lãnh chúa của làng. Sau bao lần bị nàng khước từ, lão ta đã vô cùng tức giận và đã ra tay giết chết nàng, người phụ nữ đáng thương. Nàng sau đó được mang về chôn cất trong sân nhà chồng. Từ phần mộ của nàng đã mọc lên một loài cây thân sợi, mỗi sáng sớm nở ra những bông hoa rực rỡ, bao lấy khoảng sân nhà yên bình, tạo thành một hàng rào như để tiếp tục bảo vệ và ôm lấy người chồng yêu dấu. Người dân địa phương gọi đó là hoa hàng rào, và đó chính là mùa cung hoa. Hoa mùa cung có nhiều màu sắc, nhưng nổi tiếng nhất vẫn là loại hoa màu hồng có nhụy đỏ. Nó có một vẻ đẹp mộc mạc nhưng lại vô cùng vững chãi trước sương gió của cuộc đời. Từ mùa cung ở đây có nghĩa là vô cùng, vĩnh cửu, bắt nguồn từ một đặc điểm rất đặc trưng của loài hoa. Hoa nở vào buổi sáng sớm, khép cánh khi chiều tà và rụng vào lúc hoàng hôn. Hoa nở và tàn vỏn vẹn chỉ trong một ngày, nhưng đều đặn, lặp đi lặp lại, thể hiện một sức sống vô cùng bền bỉ. Do đó, nó được tượng trưng cho sức sống bất diệt, sự phát triển không ngừng và thịnh vượng của đất nước Hàn Quốc.
Ngoài ra, hoa mù cung còn có nhiều công dụng khác như được dùng làm thuốc hay pha thành loại trà có hiệu quả chữa chứng mất ngủ, được tinh chế thành nước hoa, mỹ phẩm, xà phòng với mùi thơm dịu nhẹ, thậm chí còn là một loài thực phẩm bổ dưỡng, nên mù cung hoa được gọi là loài hoa sinh ra vì con người và giúp ích cho con người. Hoa mùa cung đã xuất hiện ở bán đảo Korea từ thời cổ đại. Ghi chép lâu đời nhất về loài hoa này là trong cuốn Sơn Hải Kinh, quyển bách khoa toàn thư cổ đại về địa lý Trung Hoa và các xứ lân cận. Trong quyển Hải ngoại Đông Kinh của sách có ghi rằng, ở nước Quân Tử có một loại cỏ gọi là cỏ quân hoa, buổi sáng sinh ra, buổi tối héo tàn. Nước Quân Tử ở đây chính là Korea, còn cỏ quân hoa chính là hoa mùa cung, chứng tỏ loài hoa này đã có vị trí đặc biệt quan trọng từ thời của vua Đàn Quân. Trong thời Tam Quốc, nước Tân La còn tự gọi mình là Cận Hoa Hiên, Cẩn Hoa Hương, nghĩa là đất nước của hoa mùa cung. Đặc biệt, tại đây từng có một lực lượng chiến binh gọi là Hoa Răng, gồm các thanh thiếu niên trẻ được giáo dục từ rất sớm về võ thuật, vũ khí, nghệ thuật và Phật giáo. Họ được xem là những chiến binh tinh nhuệ nhưng cũng rất đẹp trai và không kém phần điệu đà, sử dụng rất nhiều mỹ phẩm và phụ kiện để trang điểm. Trong thời kỳ bán đảo Korea là thuộc địa của Nhật Bản, quân đội Nhật đã tìm mọi cách bôi nhọ và phá hủy hoa mùa cung và thậm chí còn trồng hoa anh đào Sakura để thay thế, nhằm triệt tiêu tinh thần dân tộc của người Hàn. Sau khi giành độc lập khỏi phát xít Nhật, Hàn Quốc đã lựa chọn loài hoa này làm quốc hoa, tượng trưng cho sự hồi sinh của đất nước, cũng như cánh hoa mùa cung lại nở rộ sau một đêm trường tăm tối. Tình yêu của người Hàn dành cho loài hoa này được thể hiện rất rõ nét trong những ca từ của quốc ca Hàn Quốc. Ngày 8 tháng 8 hàng năm được gọi là ngày mùa cung hoa, vì tháng 8 là thời điểm mà hoa mùa cung nở rộ đẹp nhất, và số 8 cũng là con số tượng trưng cho sự vô cùng tận, chính là ý nghĩa tên gọi của hoa mùa cung, hoa vô cùng. Như vậy, có thể nói khi hoa mùa cung nở, nó không chỉ đem lại một khung cảnh vừa đẹp vừa nên thơ cho xứ sở Kim Chi, mà còn là hình ảnh thể hiện những trang sử vinh quang của đất nước, cũng như những thử thách và đau khổ đã trải qua. Và dù thế nào đi nữa, 무궁화는 영원히 피고 또 피어서 지지 않는 꽃이라는 뜻은 지니고 있어요. Khi một bông hoa mùa cung rụng xuống thì một bông hoa khác vẫn sẽ lại nở. Bởi đó mùa cung hoa chính là biểu tượng của tinh thần kiên cường, bất khuất của đất nước Hàn Quốc. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn biết câu chuyện thú vị nào nữa về Hàn Quốc? Hãy cho tụi mình biết bên dưới phần comment và tiếp tục ủng hộ chúng mình bằng cách nhấn 3 phím này nha. Mình là Nguyệt. Mình là Sang. Xin chào và hẹn gặp lại. 그럼 안녕히 계시고 또 만나요.